Xin chào, là Rolala đây. Các bạn có bao giờ rõ ràng có thời gian đấy, nhưng mà không biết phải chơi trò gì? Thực ra, với lịch sử phát triển hơn 50 năm thì ngành game đã cho ra mắt hàng vạn, thậm chí là hàng triệu game đủ mọi thể loại, ngôn ngữ khác nhau. Cho nên, nếu biết được một tựa game, được trải nghiệm và yêu thích nó, đó chính là một cái duyên của bạn đối với tựa game đấy đó. Do đó, để mai mốt cho các bạn với những tựa game hay ho bất kỳ, luôn sẽ ra mắt một series đặc biệt, đó chính là Duyên Game. Với đủ mọi thể loại, mất thời gian, thèm máy bất kỳ, biết đâu được sẽ khiến các bạn tìm thấy những tựa game yêu thích mới của mình thì sao? Thôi, không nói nhiều nữa, bắt đầu cùng nó tìm hiểu nhé. Hôm nay, ở tập 8 của Duyên Game, Ron xin giới thiệu tựa game Xenoblade Chronicles 2 là hậu bản của tựa game mà Ron giới thiệu ở tập trước. Đây là tựa game không những kế thừa những tinh hoa của phần trước mà còn phát triển, có hệ thống gameplay mới lạ hơn phần đầu tiên. Xenoblade Chronicles 2 được ra mắt độc quyền trong thời kỳ đầu của hệ máy Nintendo Switch. Game ra vào ngày 1 tháng 12 năm 2017 và được nhiều người chơi đánh giá là một trong những tựa game buộc phải chơi dành cho những ai sở hữu máy Nintendo Switch. Sau phần đầu tiên Xenoblade Chronicles, hay phần ngoại truyện Xenoblade Chronicles X từng làm mưa làm gió ở hai hệ máy Nintendo Wii và Wii U, tựa game đã thu được cho mình một lượng fan hâm mộ trung thành riêng. Monolith Soft tiếp tục trở lại với tựa game Xenoblade Chronicles 2 sau nhiều năm im hơi lặng tiếng. Xenoblade Chronicles 2 trên máy Nintendo Switch đã định nghĩa là dòng game nhập vai Nhật Bản theo một tiêu chuẩn mới. Nó mang những ý tưởng và lối chơi cổ điển lên một nền tảng có những công nghệ mới cùng khả năng hiển thị đồ họa rõ nét hơn. Tựa game có khả năng kéo người chơi vào một chuyến phiêu lưu lên đến hàng trăm giờ. Với lối chơi có chiều sâu, đa dạng về nội dung và đầy cảm xúc, khiến bạn cảm thấy từng xu bỏ ra để sở hữu trò chơi này là không lãng phí chút nào. Bối cảnh trong Xenoblade Chronicles 2 sẽ diễn ra tương tự như thế giới cũ khi là người sinh sống trên thân của những gã khổng lồ. Trên mỗi Titan là những vùng đất với nền văn hóa riêng biệt, môi trường hoang dã, địa hình cũng hoàn toàn khác nhau để bạn khám phá. Các bạn hãy thử khám phá hết các khu vực rộng lớn này, cũng như các cung đường mê cung để tìm báu vật, phát hiện ra các con đường ẩn và nhiều loại sinh vật kỳ lạ để thử sức. Có một điều thú vị hơn phần trước là các Titan này không bị đứng yên một chỗ mà sẽ luôn di chuyển trên một biển mây rộng mênh mông. Có lẽ bạn sẽ cảm thấy ngạc nhiên và rùng mình khi phát hiện ra mình đang sống trên lưng một sinh vật khổng lồ, hay nhìn thấy một lục địa từ phía xa và chợt nhận ra lục địa ấy đang di chuyển và được đặt trên lưng một con Titan khổng lồ. Chìm trong biển mây Ores vô tận là toàn bộ các nền văn minh được xây dựng trên cơ thể của những quái thú khổng lồ được gọi là Titan. Và khi những Titan này đang dần chết đi thì các vị anh hùng cứu tinh đã xuất hiện kịp thời. Có một ưu điểm nổi trội của dòng game RPG mà các dòng game khác không bao giờ so sánh được, đó là mang người chơi vào một chuyến hành trình chỉ xuất hiện trong những cuốn tiểu thuyết. Là nhân vật chính của chuyến hành trình ấy, người chơi sẽ có dịp phiêu lưu, khám phá và hòa mình vào trong một thế giới khác biệt hoàn toàn với thế giới thật. Nhân vật chính của chúng ta, một chàng trai trẻ làm nghề vớt đồ trên biển mây tên là Rex, là một cậu bé sống trên lưng một con rồng đá khổng lồ và sẽ cùng nhân vật Rex khám phá thế giới rộng lớn này. Chuyến hành trình của Rex bắt đầu khi cậu khám phá ra rằng mình có thể sử dụng một thứ vũ khí sống, một cô gái mang tên Pyra. Cả hai quyết định đi tìm Elysium, lục địa thiên đường dành cho nhân loại trong truyền thuyết. Trên đường đi, cả hai đã gặp gỡ vô vàn gian nan trắc trở, những kỳ ngộ không ngờ. Liệu họ có thể tìm thấy thiên đường thần thoại Elysium trong truyền thuyết kịp lúc để cứu lấy những gì còn sót lại của loài người hay không? Điểm nhấn lớn nhất của Xenoblade Chronicles 2 vẫn sẽ là thế giới mở được xây dựng cực kỳ rộng lớn với những side quest thú vị mà bạn có thể lựa chọn làm hoặc không. Nhưng tin luôn đi, nếu có thời gian thì bạn cứ làm những side quest này vì mỗi nhiệm vụ nó mang lại những câu chuyện riêng, cứ như bạn được xem những mẫu truyện ngắn đang xen trong một cuốn tiểu thuyết tuyệt tác mang tên Xenoblade vậy. Cũng từ cốt truyện khác biệt nên hệ thống chiến đấu của game có những điểm khác biệt khá thú vị so với những phần trước. Trong trận đấu, các nhân vật sẽ tự động tấn công đối thủ, kết hợp với việc người chơi sử dụng thêm các đòn tấn công đặc biệt hay combo kết hợp giữa các nhân vật với nhau. Khoảng vài giờ chơi đầu, bạn sẽ bị ngợp bởi cơ chế tự đánh khá rối rắm này, nhưng chỉ là một việc đơn giản nhưng khá gây đau đầu. Đó là chọn ra vị trí đứng thích hợp để đánh vào điểm yếu của con quái, hay thời điểm thích hợp để ra kỹ năng có thuộc tính đúng và sức sát thương vừa phải.
Ngay cả khi trải nghiệm hàng chục giờ chơi, những bản hướng dẫn về cơ chế combat vẫn hiện ra. Nhưng chỉ khi trải qua những giờ phút khá phiền toái và bỡ ngỡ lúc đầu, người chơi bắt đầu cảm thấy sự thu hút trong các trận đánh của Xenoblade Chronicles 2, chi tiết qua từng nhịp đấu. Thời gian trong ngày cũng sẽ ảnh hưởng tới tỷ lệ xuất hiện hay hành vi của các loại quái vật. Mỗi vùng đất lại ẩn chứa nhiều tài nguyên quý giá cũng như những nguy hiểm trùng điệp luôn rình rập. Tất cả những yếu tố này đã đẩy các khía cạnh phiêu lưu, hành động, nhập vai của Xenoblade Chronicles 2 đến tận cùng. Với các thuộc tính, nguyên tố, tương sinh, tương khắc, bạn sẽ được làm quen với một lượng lớn các nhân vật độc đáo và cả các play đồng hành. Người chơi sẽ được hiện các nhân vật chính còn gọi là driver. Các driver kết nối với play để có sức mạnh chiến đấu. Có thể hiểu như các play chính là vũ khí của driver và giúp họ sử dụng các kỹ năng, sức mạnh đặc biệt. Có nhiều các play khác nhau và bạn có thể đổi play đồng hành với mình, từ đó thay đổi các kỹ năng mà các nhân vật có thể thi triển được. Hệ thống này kết hợp và mở rộng độ sâu của gameplay hơn hai bản Xenoblade Chronicles và Xenoblade Chronicles X, đem lại cho chúng ta những trận chiến, khả năng phát triển nhân vật hấp dẫn hơn. Mỗi driver có thể kết nối cùng lúc với 3 play, với hệ thống play đa dạng, từ play bình thường cho đến các play hiếm. Chúng ta có thể summon các play bằng cách thu thập các card qua nhiệm vụ, hoặc dễ nhất là qua hệ thống lặn của game. Các card cũng có thể rơi ra khi chúng ta đánh quái vật. Với các rare cards hay legendary cards sẽ có tỷ lệ ra các play hiếm nhiều hơn. Khi đã có những play ưng ý, hãy tập hợp đồng đội, tạo mối quan hệ gắn kết với họ để tăng thêm sức mạnh, tận dụng được các kỹ năng đặc biệt của họ để xóa sổ kẻ địch. Mỗi nhân vật đều có một loại vũ khí chính, nhưng không có nghĩa là phải sử dụng thứ vũ khí độc nhất đó suốt cả game. Mà người chơi sẽ trở nên hứng thú hơn khi mở khóa được các món vũ khí mới với thuộc tính nguyên tố, có hiệu ứng đánh, hình dạng đặc biệt cho từng nhân vật. Sẽ có đôi lúc bạn cảm thấy không thể đánh đuổi boss, nhưng sau khi thay đổi vũ khí và áp dụng những vật phẩm mới thì thử thách đó lại trở nên dễ dàng. Nên độ khó của Xenoblade Chronicles 2 là trung lập, nó biến đổi tùy theo tư duy và lối chơi của bạn. Thuộc về kiểu cơ bắp hay trí não, nếu bạn cứ không suy nghĩ lao vào boss thì sẽ bị sấp mặt ngay vì những đòn đánh chí mạng. Còn nếu bạn cứ mãi đánh một cách cẩn thận và nhẹ nhụa thì sẽ có những trường hợp game sẽ nhai lại với bạn cả giờ đồng hồ nếu bạn không dám liều lĩnh. Nói chung, bạn cần nên biết ứng phó linh hoạt với từng tình huống khác nhau. Điểm khác biệt lớn nhất giữa game nhập vai Nhật Bản và các tựa game Âu Mỹ đó chính là đồ họa của game. Cách dễ nhất để phân biệt một game Nhật đó là bằng mắt thường. Game sở hữu đồ họa kiểu Nhật thì đích thị nó là JRPG, phối hợp với một gameplay đầy chiều sâu, đó chính là đồ họa cel shading. Ta có thể nói Xenoblade Chronicles 2 đã trở về nguồn cội của game nhập vai Nhật Bản. Đồ họa kiểu cel shading biến Xenoblade Chronicles 2 trở thành một game đẹp mãi với thời gian, làm chúng ta có cảm giác được xem một bộ phim anime đầy cảm xúc và có chiều sâu. Tiếp tục được phối âm bởi Yasunori Mitsuda, nhà soạn nhạc huyền thoại, đứng sau những bài nhạc bất hủ của dòng game Chrono. Phần âm nhạc của Xenoblade Chronicles 2 dường như đã vượt qua các bản cũ nhờ được áp dụng công nghệ âm thanh mới cho độ chi tiết cao, tính giả lập xa gần tuyệt vời hơn. Dù đã nhiều tuổi, nhưng tâm hồn không già cỗi. Các bản nhạc được ngài Yasunori Mitsuda hòa phối vẫn đậm sắc màu nghệ sĩ. Có lẽ trong thế giới game của thế kỷ 21, mảng âm thanh không còn được đặt nặng, thì không có sản phẩm nào có thể cạnh tranh được cùng Xenoblade Chronicles 2 về khía cạnh này. Nintendo Switch là thiết bị live giữa console và handle, hay còn được gọi là hybrid, có hạn chế về card âm thanh và âm lượng loa ngoài, nên việc trò chơi được lồng tiếng to rõ, chuẩn dòng phổ thông cũng là điều tối quan trọng. Xenoblade Chronicles 2 vẫn sử dụng giọng anh như những phần cũ, nhưng các lời thoại đã được tỉa tót, mang sắc thái tự nhiên và rõ ràng nhất có thể. Chúng ta có thể khẳng định rằng Xenoblade Chronicles 2 là một trong những game lồng tiếng tốt nhất ngay thời điểm nó ra mắt. Ngoài ra, bạn còn có thể tải DLC miễn phí để đổi giọng nói của các nhân vật sang thành tiếng Nhật. Chúng ta sẽ có một trải nghiệm đầy anime. Bất cứ trò chơi nào cũng có những ưu, nhược điểm chính. Chính vì thế, một trò chơi hay như Xenoblade Chronicles 2 cũng có những khuyết điểm đôi khi gây khó chịu với người chơi.
về quá trình di chuyển trong các vùng đất của game, tất nhiên nói về độ trù phú với đủ mọi loại địa hình, từ băng tuyết, sa mạc, rừng rậm với nhiều tầng lớp phủ trồng lên nhau, thì thế giới của Xenoblade Chronicles 2 chẳng thua bất cứ tựa game nào. Nhưng cũng chính vì thế mà chức năng định vị của game trở nên rối loạn và hoạt động không hiệu quả. Những con trỏ dẫn lối lại là thứ làm cho người chơi lạc lối, và nhiều khi chỉ vì quên mất một thứ gì đó nho nhỏ ở những vùng đất đã đi qua, người chơi buộc phải chu du lại một quãng đường dài cả tiếng đồng hồ. Và về sau, khi chức năng Skip Travel được mở khóa thì người chơi mới bớt cực nhọc với việc chạy bộ từ tầng này lên xuống tầng khác trong một bản đồ không điểm kết thúc. Về hình ảnh, ngay cả khi cắm máy switch vào đất xuất hình ra TV thì độ phân giải thật của Xenoblade Chronicles 2 cũng không đạt được Full HD. Tựa game tỏ ra thiếu ổn định khi tốc độ khung hình tụt ngẫu nhiên, không rõ nguyên do. Với DLC, phần mở rộng của game có tên gọi Thona The Golden Country. Đây là một bản mở rộng với trung tâm là nhân vật Jin và nơi anh sinh ra, Thona. Các sự kiện tại Thona diễn ra trước bản game chính vài trăm năm. Nhờ đó có thể xem như nó sẽ đem người chơi đến với một cốt truyện hoàn toàn mới. Dẫu còn tồn tại nhiều khuyết điểm, nhưng Xenoblade Chronicles 2 thật sự là một tựa game tuyệt vời. Nếu bạn là một người yêu các tựa game có tiết tấu nhanh, cốt truyện tuyến tính thì đây không phải là tựa game dành cho bạn. Nhưng nếu bạn thích chìm đắm vào thế giới mở siêu thực mà nhà phát hành đã dày công xây dựng một cách tỉ mỉ, thì tựa game sẽ là một lựa chọn hoàn hảo dành cho bạn. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game thì hãy comment ở dưới kể cho tôi biết nhé. Tôi mong chờ những comment thú vị từ các bạn đấy. Nếu các bạn thấy thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình nhé. Bye!